Em làm những gì bản thân em tự biết. Rõ ràng Vọng đã kể với anh em xuống đấy kiếm chuyện, xong rồi cướp trinh nhẫn ở tay Vọng rồi vứt xuống suối đúng không? Thì em có gì để chối cái không? Nhẫn thì là anh đeo lên tay của chị ấy và chị ấy còn không giữ được, lại đổ thừa cho em. Mình cứ nói là mình không được làm đấy, đến mức này rồi mình còn ngại gì nữa. Hôm qua thì mưa to lắm, nước lũ thì cũng dâng lên rồi. Chiếc nhẫn của mình nó cũng rơi đi đến đâu rồi. Mình cũng không ngờ mà từ hôm gặp Linh mà mình nghĩ Linh sẽ dừng lại, nhưng mà Linh vẫn tìm đến mình để gây rắc rối cho mình. Mình đổ cái to này để đan ấy. Cái này nó phải 2 đoạn mới đủ.
xe nước lũ sập hết chân cầu với độc trạm này, đi lại không rất là nguy hiểm, lại nó phá lên trên nữa. Còn nữa, đợt nước lũ xói mòn hết chân cầu. Mà khu vực này mình cũng khảo sát nhiều lần rồi, cũng báo cáo lên cấp trên rồi, mà vẫn chưa thấy chỉ thị gì số. Khu vực này đường lưu thông ra các xã nữa, đi lại thì rất là đông đúc, chờ đến mùa mưa nữa sập hết chân cầu thế này thì đi lại cũng rất là nguy hiểm. Anh phải gửi ảnh như vậy báo cáo lại với cấp trên. Do lớn hết tầm. Mưa to với lại kèm theo gió lớn nữa, cây cối đổ ngang hết ra đường rồi. Rất nguy hiểm trong này lưu thông đi lại. Đúng đoạn cua nữa chứ, khuất tầm nhìn. Thế phải báo cáo cấp trên để xử lý ngay mới được. Cầu này cũng mới vừa thi công, cũng không bị ảnh hưởng gì. Mình cũng đi quan sát một vòng rồi. Mà trong khu vực này thì đường làng không bị ảnh hưởng gì nhiều đâu. Mà ngoài đường quốc lộ kia lại bị thiệt hại rất là nhiều. Cả đêm hôm qua mình trằn trọc khó ngủ, chỉ nghĩ đến tin nhắn mà vòng nói là bị mất, mà có khi nào thôi. Mình cũng không biết rõ nguyên nhân mọi chuyện, nhưng không thể trách vọng được. Nhưng mà mình cũng nghe quê nói là Linh xuống kiếm chuyện và giật chiếc nhẫn. Mình không biết mọi chuyện có như vọng kể không.
Mặc cũng rất nhiều lần rồi, mình cũng nhắc nhở và răn đe cô ấy rồi, chẳng nhẽ cô ấy vẫn gan to mà xuống để gây rối kiếm chuyện với Vọng sao? Mình nghĩ chắc là Linh cũng không dám làm những điều đấy với Vọng đâu, bởi vì chính tay cô ấy cũng viết cam kết với mình rồi mà. Nhưng mà chuyện lịch trích nhấn là như thế nào? Sao Vọng lại đánh rơi nó sau khi cái nhấn mình chọn là rất vừa tay Vọng mà? Hay là cô ấy không muốn đeo nên là nói dối mình như thế? Nhưng mà cũng không phải đâu, nếu mà cô ấy không muốn đeo thì làm sao mà đồng ý cho mình đeo nhấn vào tay cô ấy được? Mà bây giờ nó cứ ở đây suy nghĩ linh tinh thì cũng không được, chắc phải tìm đến Linh để hỏi rõ một chuyện là như thế nào mới được. Mà bây giờ cũng đến giờ nghỉ rồi, chắc là mình hẹn cô ấy để hỏi cô ấy mọi chuyện như thế nào. Ừ, anh đây. Mà em đang ở đâu ấy? Em có dối không? Dạ em rảnh mà anh có việc gì không anh? Thế thì em ra quán mọi khi trước kia ấy, mình hay ngồi uống nước ấy, để ra gặp anh có chuyện cần nói với em. À dạ vâng vâng thế đi luôn bây giờ ấy. Ừ, sau em ra nhé, anh cũng đang ở trên ở dưới này lên rồi. Vâng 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 Ừ. để em ra bây giờ. Rồi, nhanh nhé. Lần này lên mình cũng phải nói chuyện rõ ràng với Linh mới được. Nếu mà thực sự cô ấy đối xử với Vọng như thế thì mình sẽ không giải quyết theo hướng tình cảm nữa, mình sẽ xử lý đúng theo quy định của pháp luật thôi. Mình ở đây cũng được một lúc rồi. Vẫn chưa thấy anh Luyện đến nhỉ? Không biết mình tô màu son này có độ quá. Anh ấy có đi mất. Mình hồi hộp quá. Không biết anh ấy lại hẹn mình có việc gì không? Hay là ý định đến gặp chuyện liên quan chị Vọng được. Nếu mà anh ấy đến để gặp mình vì cái chuyện đấy, mình cũng chẳng sợ đâu. Vì cũng chả có ai chứng kiến. Dù sao, những chuyện mình làm tất cả cũng chỉ là vì anh ấy thôi. Chị Vọng là cái gì mà được nhận tình cảm của anh ấy chứ? Nếu mà anh ấy có hỏi thì mình sẽ trả lời là mình cũng chẳng làm gì, thế là xong. Dù sao chuyện ấy mình cũng chẳng sợ, chỉ cần anh ấy đến gặp mình là được rồi. Sao anh ấy vẫn chưa đến nhỉ?
Bây giờ có tiếng xe. Chắc là anh đã đến rồi. Em đến lâu chưa? Em cũng đi một lúc thôi ạ. Anh muốn gì thì em gọi. Thôi, anh cũng ngồi nói chuyện với em một lúc, em phải đi. Thôi mấy khi được ngồi nói chuyện với em. Thôi ngồi xuống. Anh uống cà phê nhé, để em gọi. Thôi, anh cũng vừa uống nước ở trên kia xong. Chẳng qua xuống đây gặp em mình ngồi nói chuyện một tí nữa. Sao lần nào gặp anh cũng vội vàng thế ạ? Anh không thể nào mà nó một chút được anh. Anh dạo này cũng ít về nhà phải không? Ừ, thì thời gian này anh cũng nhiều việc quá nên là ít về nhà. Dạ vâng. Hôm qua em có đến nhà anh nên là lại gặp bác gái. Em đến nhà anh làm gì? Em đến thăm bác gái nữa. Hay là em lại muốn nói gì với mẹ anh đúng không? Có gì đâu. Vẫn như mọi khi em vẫn đến thăm bác gái mà. Mà anh nghĩ chắc không phải mỗi chuyện đến thăm đâu. Mà em đã có suy nghĩ gì đúng không? Sao anh lúc nào cũng nghi ngờ em thế? Chỉ là em muốn đến thăm bác gái thôi mà. Hôm nay anh gọi em đây có việc gì không? Hay là chỉ mời em uống nước vậy? Nếu mà anh gọi trước thì em đã chuẩn bị ít đồ cho anh. Mà hôm qua em xuống gặp mẹ anh, sao em lại xuống tìm gặp Vọng đúng không? Thế chị Vọng này kể với anh hiểu không? Vâng, hôm qua em có đến gặp bác gái xong rồi lại xuống nói chuyện với chị Vọng ấy mà. Mà có chuyện gì vậy anh? Em cũng chỉ xuống gặp chị ấy một lúc xong lại em về ấy mà. Thôi, em nói thật cho anh biết đi. Có thật là em chỉ xuống nói chuyện không thôi? Hay là làm những chuyện gì sau lưng anh đúng không? Sao anh lúc nào cũng nghĩ xấu về em thế nhỉ? Em làm gì chị ấy đấy? Sao lúc nào cũng gặp em? Anh cứ nói chuyện về chị Vọng thế nhỉ? Em không thích đâu. Sao anh không nói chuyện về chúng mình đi? Giữa anh và em không có chuyện gì để nói cả. Tại sao hôm nay anh lại đến gặp em? Không chỉ mỗi ngày hôm nay là gặp em ở đây mà cũng rất là nhiều lần rồi. Ở ngoài quán, ngoài đường và cũng cả trên cơ quan anh nữa. Mà sao mẹ lúc nào em không nghe và xuống gây rối với Vọng là sao? Em có gây rối gì đâu. Em có làm gì chị ấy đâu. Thế còn chuyện tranh nhẫn thì sao? Em giải thích cho anh nghe xem nào. Chứ nhấn nào? Em chả biết cái gì cả. Tại sao anh cứ gặp em là nói những cái chuyện vô cớ thế nhỉ? Em đừng có giả vờ nữa. Em nói rõ cho anh biết đi. Có phải hôm qua em xuống gặp Vọng, sao em vứt chiếc nhẫn của Vọng xuống suối đúng không? Mà em có biết chiếc nhẫn đấy là anh tặng cho Vọng không? Mà sao em lại dám làm như vậy? Em không làm gì cả. Tại sao anh cứ vô cớ đổ lỗi cho em thế? Trước khi anh muốn đến tìm hiểu thì anh phải hỏi chị Vọng đã chứ. Chiếc nhẫn anh đã đeo trên tay thì làm sao em lấy được? Đã thế còn bảo em là vứt xuống suối đấy chứ. Anh đã đeo chiếc nhẫn vào tay chị ấy rồi thì làm sao mà em lấy ra được? Anh thử nghĩ xem. Sao chị ấy nói gì anh cũng tin đấy. Em làm những gì bản thân em tự biết. Rõ ràng Vọng đã kể với anh em xuống đấy kiếm chuyện, xong rồi cướp chiếc nhẫn ở tay Vọng rồi vứt xuống suối đúng không? Thì em còn có gì để chối cái không? Nếu mà em vẫn chối cái không chịu thừa nhận thì anh mời em xuống dưới kia để đối chiếu em với Vọng gặp nhau nói chuyện cho rõ ràng. Lúc đấy xem em còn chối cái ở đâu được không? Bằng chứng của anh là Vọng. Nếu mà em không chịu thừa nhận thì anh sẽ đưa Vọng lên đây gặp em. Em chả làm gì cả. Sao anh cứ tin chị Vọng thế nhỉ? Anh thử nghĩ đơn giản xem. Một chiếc nhẫn đeo ở trên tay thì em làm gì mà lấy ra được? Mà chị ấy không giữ được chiếc nhẫn, cứ lại đi đổ lỗi cho em à? Tuy em có tình cảm với anh thật, nhưng không phải chuyện gì em cũng làm đâu. Còn về chuyện chiếc nhẫn, em không được làm, em không biết. Những chuyện em gây ra và em làm sao em không dám thừa nhận? Nếu mà em có được làm thì hãy xuống và xin lỗi Vọng đi. Nếu không cái lúc đấy đừng trách anh sẽ xử lý đúng theo quy định của pháp luật đấy. Vì em cướp giật tài sản của người khác, gây rối gia đình người khác. Anh không có bằng chứng thì anh ép buộc em kiểu gì? Bằng chứng này có đầy đủ Linh ạ, em đừng có chối cái nữa. Anh có bằng chứng ở đâu? Là ai? Chỉ là một lời nói của chị Vọng mà anh cho đấy là bằng chứng à? Tại sao chị ấy nói gì mà anh cũng tin vậy?
nhẫn thì là anh đeo lên tay của chị ấy mà chị ấy còn không giữ được, lại đủ thừa cho em. Chiếc nhẫn là của anh tặng mà chị ấy còn không giữ được thì anh đừng có tìm đến em. Bây giờ thế này Linh ạ, nếu mà em vẫn không chưa chịu thừa nhận ấy, bây giờ em xuống cùng anh, xuống kia gặp vợ, hai chị em nói chuyện với nhau cho rõ ràng, chứ lúc nào em cũng xuống để đôi co gây rối với vợ thế này thì không được. Em chẳng việc gì phải đi theo anh xuống đấy cả. Nếu mà chị ấy cứ nói đến em như thế thì anh gọi chị ấy lên đây gặp em. Em chẳng có lỗi gì mà phải đi theo anh cả. Nếu mà em đi theo anh thì chứng tỏ em mới thừa nhận là em đã làm rồi, em đã có lỗi rồi. Cũng chả việc gì em phải đi theo anh. Em không được làm gì cả. Bây giờ anh hỏi chị ấy cho rõ ràng vào. Chứng nhân ấy sao lại mất? Hay là lại đi đưa cho ai rồi? Anh hỏi chị ấy cho rõ ràng chứ. Hóa ra hôm nay anh gặp em chỉ để nói đến chiếc nhẫn này à? Chiếc nhẫn ấy em không biết, em không được làm. Em vẫn khẳng định là em không được làm đúng không? Đúng, em không được làm. Được rồi, em vẫn không chịu thừa nhận. Em đừng có để anh điều tra ra. Nếu mà anh điều tra ra mọi việc thì lúc đấy đừng có trách anh. Anh chết để vi phạm quy định của pháp luật đấy. Anh cứ làm đi. Như lúc lần trước cũng thế. Anh bảo em viết bản cam kết, em không viết rồi thôi. Nhưng rồi cuối cùng người gây sự lại là chị Vọng. Hôm chị ấy hai em xuống bùn đấy. Chính mắt mày anh cũng nhìn thấy. Mà chị ấy để em. Đấy. Thế mà bây giờ chị ấy nói gì thì anh cũng tin thôi. Sao anh không tin em? Anh chẳng hiểu con người anh đang suy nghĩ gì nữa. Rõ ràng là chị ấy làm sai, nhưng mà lúc nào cũng đổ thừa cho em. Trước khi anh đến tìm em thì anh phải hỏi rõ ràng với chị ấy đi. Không phải lúc nào cũng đến tìm em thế này đâu. Nhưng mà còn chuyện về chiếc nhẫn, em vẫn khẳng định là em không được làm đúng không? Từ lúc này đến giờ anh hỏi câu này với em nhiều lần lắm rồi đấy. Và em cũng đã trả lời cho anh rồi. Em bảo là em không được làm. Thôi, được rồi. Nói như vậy rồi mà em vẫn không chịu thừa nhận mọi chuyện. Được rồi, anh sẽ điều tra. Vâng, anh cứ điều tra đi. Thôi, phải về. Không ngờ chị ấy cũng ghê gớm phết. Cứ để xem, để cho anh ấy điều tra xem lấy chứng cứ ở đâu về. Chẳng có ai làm chứng cả. Mình cứ nói là mình không được làm đấy. Đến mức này rồi mình còn ngại gì nữa. Để xem lần này anh định là không tìm ra được chứng cứ, kiểu gì cũng nghi ngờ chị ấy xem. Mình cũng tìm gặp Linh để hỏi rõ mọi chuyện rồi. Và bây giờ Linh vẫn khẳng định là cô ấy không được làm. Thế về chuyện chiếc nhẫn là như thế nào đây? Bây giờ mọi chuyện chả đâu vào đâu. Vọng thì kể một đằng, mà Linh thì cứ khăng khăng mà không được làm. Mình biết tin ai đây? Mà Linh thì mình cũng nhắc nhở và răn đe rồi. Mà chính tay cô ấy cũng viết bản cam kết với mình rồi. Mình nghĩ cô ấy cũng hiểu về luật. Chắc cô ấy sẽ không dám làm như thế đâu. Mà mình nghe Linh kể thì cũng đúng. Nhẫn thì đeo ở trên tay Vọng, thì làm sao mà cô ấy có thể giật và vứt đi được chứ? Thực sự bây giờ mình không biết có thể tin ai được đây. Linh thì cô ấy vẫn khẳng định là không được làm. Mà nếu cô ấy có được làm
thì hôm nay gặp mình, kiểu gì vẻ mặt cô ấy sẽ sợ sệt một tí. Nhưng mà đằng này mình thấy vẻ mặt cô ấy rất bình thường, thản nhiên lắm. Còn đối với Vọng, nếu mà cô ấy không đồng ý thì làm sao có thể cho mình đeo chiếc nhẫn được chứ. Còn Vọng, khi cô ấy chấp nhận đồng ý lời cầu hôn của mình thì cô ấy mới cho mình đeo nhẫn lên tay cô ấy chứ. Bây giờ mình cũng chẳng biết tin vào chiều hướng nào được đây. Khó xử lý quá. Mà mình cũng công nhận là thời gian này thấy Vọng có vẻ khác khác. Hay là cô ấy có chuyện gì rồi nên muốn kiếm cớ để không muốn đeo chiếc nhẫn. Mà cũng không phải, nếu mà không đeo thì làm sao cô ấy có thể ướt hết quần áo mà xuống suối tìm chiếc nhẫn chứ. Mình nghĩ chuyện này buồn khúc ở đâu ấy. Mình phải tìm cho ra nhé mới được. Sao có anh Nguyện đi làm rồi. Đấy, đang làm gì đấy? Đỗ nó lên đấy. Mà sáng sớm em lại đi chặt thêm cây về à? Họ lấy mấy cây về ấy, làm được một cái mà không đủ ra lại đi chặt 2-3 cây nữa. Em cứ làm để em đi nhà thay đồ đấy, rồi xuống phụ đấy. Cây có bổ thật. Không biết mình có nên hỏi lại cô ấy về chuyện mất chiếc nhẫn không? Không, mình cứ lựa lựa hỏi cô ấy xem thế nào. Đúng là cô ấy đủ không? Làm này thì
Mà em này, Dạ. hôm qua ấy, có thật là Linh xuống đây đánh tin nhắn của em không? Thật mà anh. Sao anh lại hỏi như thế à? Hay là hôm nay anh lại đi tìm gặp Linh rồi? À, không, anh chỉ hỏi như thế thôi. Mà thôi, bây đan kiểu gì để anh phụ em đan nốt? Anh sẽ nút cái này, để nút xong đi đan. Được cái này. Đâu để được cái này. Đi tóc cái mắt em, để đi đan trước. Dốc cái mố mắt này cho em nhé, em đan nhé. Vâng, anh cứ dốc qua cho em. Ừ, anh vừa đi đâu anh cầm cái gì? Để chứ, cái đấy để chứ.